Nhìn những con tôm đỏ au, căng mọng thế này, bí quyết không nằm ở việc dùng nhiều gia vị mà ở cách giữ tôm tươi, lượng bia vừa đủ và thời điểm lấy tôm ra khỏi nồi. Chỉ cần làm sai một bước, tôm rất dễ bị tanh, nhạt hoặc khô. Ngay sau đây em sẽ chia sẻ từng mẹo để các bác có thể làm ngon như vậy ngay tại nhà. Nguyên liệu chỉ gồm tôm tươi, bia, sả, gừng, ớt và các gia vị làm muối chấm, giúp món ăn thơm hơn mà vẫn giữ được hương vị tự nhiên. Bây giờ chúng ta cùng bắt đầu nhé. Bí quyết đầu tiên là ngâm tôm trong nước đá vài phút. Cách này giúp tôm giữ độ tươi, thịt săn hơn. Chỉ nên ngâm vừa đủ, để quá lâu tôm sẽ giảm vị ngọt. Tiếp theo em cắt bớt râu và mũi nhọn. Bước nhỏ này giúp tôm gọn gàng, dễ xếp nồi và bày đĩa đẹp hơn. Chỉ cắt phần thừa, không cắt sâu vào đầu tôm. Đến bước lấy chỉ lưng, nhiều người thường bỏ qua. Thực ra, đây là phần dễ chứa cặn bẩn. Dùng tăm hoặc đầu kéo khều nhẹ để lấy nguyên sợi, thịt tôm sẽ không bị rách. Chuẩn bị sả, gừng và ớt. Sả chỉ cần đập dập để tinh dầu tiết ra khi hấp. Gừng giúp hương vị cân bằng hơn. Còn ớt tạo mùi thơm nhẹ. Em xếp sả, gừng và ớt xuống đáy nồi rồi mới đặt tôm lên trên. Các bác nhớ đừng xếp tôm quá chặt, chừa khoảng trống để hơi nóng lưu thông, tôm sẽ chín đều và mọng nước hơn. Bây giờ em cho bia vào nồi, chỉ cần lượng bia vừa đủ tạo hơi hấp. Nhiều bia quá sẽ làm tôm gần giống luộc và mất bớt vị ngọt tự nhiên. Khi bia sôi, hơi nóng sẽ mang hương thơm đi qua từng con tôm, nên thịt vẫn ngọt mà mùi thơm thấm đều. Sau khi đậy nắp, hạn chế mở nồi nhiều lần. Hơi nóng thoát ra liên tục sẽ làm tôm chín không đều và giảm mùi thơm. Đây là bí quyết quan trọng nhất. Chỉ tính thời gian khi bia đã sôi mạnh. Với tôm cỡ vừa, hấp khoảng 5 đến 6 phút là vừa chín tới. Hấp lâu hơn, thịt sẽ khô và dai rất nhanh. Khi vỏ chuyển sang màu đỏ cam, thân cong nhẹ và thịt trắng đục là tôm đã đạt. Nếu cong quắp quá nhiều thì thường là đã chín quá. Tôm vừa chín là em gắp ra ngay. Nhiệt còn trong nồi vẫn tiếp tục làm chín tôm. Để thêm vài phút là thịt sẽ mất độ mọng. Tiếp theo đến phần rất quan trọng, đó là nước chấm, gồm có bột ngọt, đường, sữa ông thọ, tỏi, muối, gừng, ớt chanh. Đầu tiên em bỏ bớt hạt ớt rồi mới thái nhỏ. Cách này giúp giảm vị cay gắt nhưng vẫn giữ được mùi thơm và màu sắc của ớt, để nước chấm hài hòa hơn với vị ngọt tự nhiên của tôm. Lá chanh em thái thật mỏng. Tỏi cắt nhỏ. Em cho tỏi, ớt, lá chanh, đường, muối và bột ngọt vào cốc xay. Đường có tác dụng làm dịu độ gắt của muối và ớt, còn một chút bột ngọt giúp vị mặn, chua và ngọt liên kết tròn hơn. Thêm một lượng sữa đặc vừa phải. Phần không thể thiếu đó là nước cốt chanh. Các bác lưu ý bỏ hạt để không bị đắng. Các bác không nên cho hết nước chanh một lần nếu quả chanh quá mọng. Hãy cho khoảng 2/3 trước,
xay rồi nếm lại. Nếu còn mặn hoặc ngọt thì thêm chanh từng chút, như vậy dễ chỉnh hơn và nước chấm không bị chua gắt. Muối chấm đạt là hỗn hợp hơi sánh, còn chút lợn cận của tỏi, ớt và lá chanh để bám vào thịt tôm. Em rót ra bát nhỏ rồi đặt vào giữa đĩa. Màu đỏ của ớt, màu xanh của lá chanh và phần tôm đỏ cam nhìn đã thấy rất hấp dẫn. Tôm hấp vừa tới nên phần thịt săn nhưng vẫn mọng nước. Khi chấm, vị chua mặn đánh thức vị ngọt của tôm, thêm một chút mùi tạt theo từng sở thích của mỗi người. Nước chấm đậm nhưng không gắt, vì vậy ăn nhiều vẫn không át mất vị tôm. Vậy là món tôm hấp bia đã hoàn thành. Tôm thơm mùi bia và xả gừng, thịt ngọt mọng, ăn cùng muối chấm chua cay rất cuốn. Các bác nhớ bí quyết là bia chỉ đủ tạo hơi, tôm chín phải lấy ra ngay và nước chấm cần cân bằng đủ 4 vị. Nếu thấy video hữu ích, hãy bấm thích và đăng ký kênh để theo dõi những công thức mới nhất nhé. Chúc các bác thực hiện thành công và ngon miệng. Xin chào và hẹn gặp lại.